Ok, hello, chào tất cả các bạn. Về vấn đề cắt bao quy đầu thì có rất nhiều người hỏi mình là cắt có đau không? Cắt có đau không? Cho nên là hôm nay mình sẽ làm một cái clip để nói về cái việc mà cắt bao quy đầu có đau hay không nhé. Tất nhiên là cắt bao quy đầu chỉ dành cho các bạn nam thôi. Cho nên nếu các bạn nữ mà xem video này các bạn thoát lên hộ mình nha. Buồn cười lắm. Tập vấn đề luôn này. Tất nhiên là cắt thì sẽ không đau rồi, không đau đâu, đảm bảo. Tại vì người ta tiêm thuốc tê rồi mà đau không sao được. Cái quan trọng nhất là cái lúc người ta tiêm thuốc, các bạn hãy tưởng tượng nhé, lấy cái mũi tiêm ấy, tiêm vào con chim của bạn ấy. Ôi dồi, các bạn cảm giác nào, tiêm mấy mũi liền cơ, 3 mũi cơ. Ủa, phệ lắm, nước mắt chảy luôn. Thầy nghiến răng này, xong giọt nước mắt được chảy xuống, trời ơi kinh khủng lắm. Nhưng mà lúc cắt thì sẽ không hề đau nhá. Cắt tới lúc ấy thuốc tê đang ngấm vào, tiêm thuốc mà lúc ông bác sĩ ông vặn qua này bảo có đau không, ông bóp mạnh bóp mà có đau không, không có cảm giác gì. Thế là cắt duyệt cái tự nhiên lấy lột cái đấy đó, cái bao quy đầu của mình đi rồi, có cảm giác gì đâu. Vẫn bình thường, giống như kiểu mình vẫn khỏe, không có vấn đề gì cả. Đi chuyển thuốc xong về đi chuyển thuốc xong về tầm đâu được 3-4 tiếng nha. 3-4 tiếng các bạn sẽ, mình bắt đầu là có cảm giác đau rồi. Nhưng mà tầm đấy vẫn chịu được, vẫn đi tiểu bình thường, ok, không sao cả. Nhưng mà tuyệt đối là không đi tắm nha. 3-4 ngày không tắm đâu đấy. Đây là mình chỉ lau người thôi, bởi vì mình là tắm là nó sẽ ướt cái vết thương của mình, che làm sao được. Tôi đã thử cách rồi, bọc cái nào cũng không che được. Đến nửa đêm, tầm 12 giờ 1 giờ sáng ấy, bắt đầu nó thốn, nó đau không chịu được, nó nhức từ dưới lên tận vùng bụng luôn. Cảnh báo cái lúc đấy là cái thời điểm mà tôi mới cắt vào video này. Tôi còn có người yêu này, và ở với người yêu này, đêm hôm đêm nó lên xong kinh khủng thuốc. Em tránh xa anh ra, em đừng có động vào anh. Anh đau không chịu được luôn. Mình đi nó không đi được mà, xong xuống nó cứ, mà không hiểu sao nó cứ lên liên tục, không là nó cứ lên, nó cứ cương liên tục, không biết làm thế nào. Cứ cương là đi tiểu, mỗi lần đi tiểu là nó nước mắt sắp chảy ra. Tiểu xong có là không được cho nước tiểu để mà nó ướt ở vết thương. Mình phải lấy giấy mình lau sạch sẽ đi, không được cho ướt ở vết thương đâu. Đấy là coi như là nó kinh khủng. Nó đi không đi được, nó đi phải dạng háng ra này, đi dạng háng to này, còn làm được gì đâu. Lúc đấy tốt nhất các bạn không nên ở gần người yêu hay là vợ hay là nào. Tốt nhất là cái gì liên quan đến con gái thì không nên. Nó lên đau lắm, lúc đấy không làm được gì, một là không làm được gì, hai là mình bị đau, không ạ. Mà cái này là phải kiêng, nhưng mà các bạn làm lưu ý nhé, là phải kiêng quan hệ ít nhất là 1 tháng. Theo đúng tiêu chuẩn là 1 tháng, mà mình kiêng có 3 tuần kiêng được 1 tháng nha. Xong rồi, nhưng mà các bạn phải nên nhớ này, đau mấy ngày đầu rất là đau, tôi ngày nào phải thay băng rồi. Nhưng mà cái về sau mà nó vết thương nó khô rồi, mình không phải, mình không phải đeo băng nữa, nó còn đau hơn. Đau này cái nó cứ cọ vào quần, bạn mặc quần nó chật quá, nó kẹp vào nó cũng đau, mà bạn mặc rộng quá nó cọ vào nó cũng đau. Cái lúc đấy chả biết làm thế nào luôn, thật luôn. Tầm tuần tôi cắt vào cái đầu, tầm tuần
xong ở nhà la liệt vậy, chân cái dạng ra không làm được cái gì, phải gọi thằng bạn đi mua cho ít đồ ăn, và nó mua cho cái quần, gọi là cái quần chịp mà nó vừa nó không không quá rộng mà nó cũng phải vừa nó lỏng lỏng tí thôi, nhưng mà nó không được thả hẳn xuống thì nó cọ vào quần đau, mà mình chật quá nó kẹp nó cũng cọ vào nó cũng đau. Ôi ôi, cái vết cắt của nó thành tròn này, nó sẽ khô từng đoạn, đặc biệt là khô đoạn trên này, đoạn dưới mà mình kiểu nhiều khi nó ngấm vào nó chậm khô lắm. Thế nó không cũng vất vả lắm phết đấy, không đùa đâu. Chỉ nếu mà dùng chỉ tự tiêu thì cũng phải tầm 1 tháng anh em mới quan hệ được, chắc chắn là như thế. Tại vì nó còn, nếu mà nó gọi là lành rồi, khô rồi, lành các kiểu rồi, sẹo lành sẹo, nhưng mà nó kiểu nó còn sẹo, nó còn cứng kiểu gì ấy. Nếu mà mình quan hệ kiểu gì làm bạn, có như là làm người yêu của bạn này, làm vợ bạn đau đấy. Thế nào chắc là thế thôi, nó chỉ có thế. Nói chung thì nó cắt đau hay không thì trong lúc cắt thì chắc chắn là sẽ không đau, nhưng mà trước lúc cắt và sau lúc cắt từ các bạn phải sắc. Nếu mà mình đi làm hay đi học ấy, nó cũng phải nghỉ ít nhất là 2-3 ngày, bởi vì mình cũng nghỉ 2 ngày, sau cắt là nghỉ 2 ngày đi làm. Nói chung chân nó cứ giãn ra, đi thì khập khiễng rồi anh em bạn bè thứ trêu. Thôi cũng xấu hổ lắm đấy. Nhưng mà mình chuẩn bị các bạn đi xác định là mình phải bao cái đầu mình dài hay thì mình nhất định phải cắt, mà cắt tốt nhất là xin nghỉ mấy ngày đấy nhá, đi học hay đi làm xin nghỉ đi cho nó bảo đảm. Và nha, chào tất cả tạm biệt các bạn nhé. Có câu hỏi gì muốn hỏi cứ hỏi mình bình luận ở dưới phần comment nhé. Bye bye. Hello, chào các bạn nhé. Hôm nay mình làm video này để trả lời câu hỏi của bạn Gâu Chó về việc cắt bao quy đầu. Thứ nhất là mình cắt thường hay thẩm mỹ thì trước tiên là các bạn hãy ấn like và đăng ký để ủng hộ cho mình với nhá. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chúng ta cùng theo dõi. Thực ra là cắt bao quy đầu nó có 3 gói. Gói thứ nhất là cắt bằng phương pháp truyền thống bằng dao kéo. Cái thứ hai là cắt bằng tia laser điện, và thứ ba là cắt phương pháp thẩm mỹ. Về phần mình thì mình cắt bằng tia laser điện, dùng chỉ tự tiêu các bạn nhé. Tiếp theo là cắt xong thì bao quy đầu có chùm lấy đầu dương vật nữa không thì chắc chắn là không rồi. Tại vì bao quy đầu dài và hẹp che lấy đầu của dương vật, cho nên chúng ta mới phải cắt bao quy đầu để cải thiện hoàn toàn cái tình trạng đó, thì đương nhiên là sẽ không bao trùm nữa. Tiếp theo là kích thước dương vật có cải thiện không, thì mình cũng không biết là những bạn khác như nào, nhưng mình thấy về phần mình là hầu như là không có cải thiện gì cả. Nó vẫn như lúc đầu, nó chỉ mỗi khác là bao cái đầu không trùng với đầu dương vật nữa thôi. Tuy nhiên là chúng ta sẽ có cảm giác là nó cũng to ra một tí. Thật sự nếu mà cắt sớm, cắt vào lúc còn nhỏ, chẳng hạn 15-16 tuổi, có thể đang tuổi dậy thì có thể là nó sẽ phát triển. Nhưng mà mình cắt ở tuổi 20 rồi, cho nên là nó cũng không có gì, không thể mà thấy là có cải thiện hay không được. Còn về phần còn về câu hỏi là cảm giác quan hệ có như cũ không, thì các bạn có thể yên tâm 100% là cảm giác quan hệ thì nó sẽ còn cải thiện hơn nữa. Vì sau khi cắt bao quy đầu mình cảm thấy là quan hệ nó khoái hơn rất là nhiều, sướng hơn, nó chẳng ra là sướng hơn nhiều. Nhưng mà yên tâm là nó cũng, cái thời gian quan hệ của mình nó không bị rút ngắn đi đâu, nó vẫn là như thế, nhưng mà cái khoái cảm vẫn đạt hơn so với lúc trước có bao quy đầu. Mình nhớ là sau đợt cắt bao quy đầu, lần mình quan hệ lần đầu tiên ấy, công nhận là
khi mà vết cắt nó đã lành đấy thì mình lành sẹo thì mình có quan hệ lần đầu tiên thì lúc ấy là rất thích, và bây giờ cũng thế. Và cái cảm giác mà sau khi quan hệ sau khi cắt qua cái đầu thì quan hệ nó cũng tốt hơn rất là nhiều. Bạn mà sợ đau vì sau khi mà mình cắt cái bao quy đầu ấy, để lộ cái quy đầu mà sợ nó chạm vào quần hay vào quần zip, vào quần lót hay là quần vải, quần jean của chúng ta mà sợ đau thì thực sự là cũng có, nó thẳng ra là cũng có. Lúc mới cắt được khoảng 1-2 tuần là có như thế, nhưng mà sau khoảng 1 tháng và sau khi mà mình lành lặn hẳn thì nó sẽ không có nha các bạn ạ. Không có bị đau, không có bị làm sao hết. Thời gian đầu mình bị đau và không mặc quần xịp thì cũng đau, mà quần xịp chật thì cũng đau, và mình đã lựa chọn là mua cái quần nó rộng rộng hơn này, nó lỏng lẻo và nó lỏng lỏng để giữ cho dương vật của mình nó không lủng lẳng, nó chạm vào quần nó đau. Như thế là được các bạn nhé, không phải lo lắng gì cả. Và mình xin trả lời câu hỏi cuối cùng là sau cắt 1 ngày mà nó bị cương lên thì thốn không? Thực sự rất là thốn, rất là đau. Cho nên là sau mà khi cắt bạn anh nào mà có bạn gái hay là có vợ thì tốt nhất là đừng đến gần. Sau mà nó cương thì các bạn nên đi tiểu để cho nó bớt cương đi nhá. Rất là đau đớn, cảm giác như là giống lúc mình cắt thì mình tiêm thuốc mình không có cảm giác gì, nhưng mà lúc hết thuốc rồi, lúc nó cương lên thì cái vết mổ, vết tiểu phẫu của mình nó căng lên thì rất là đau ấy, các bạn nhớ nhá. Và mình khuyên các bạn một điều là đừng nên vội quan hệ, ít nhất là khoảng sau 1 tháng sau khi chúng ta cắt bao quy đầu thì mới có thể quan hệ với bạn nữ một cách bình thường các bạn nhé. Đúng rồi, có một bạn mới nhắn tin cho mình hỏi là nếu cắt bao quy đầu để lại sẹo thì phải làm thế nào anh. Thực sự là cái này mình cũng không biết, tại vì của mình nó cũng có sẹo nhưng mà sẹo rất là mờ. Thời gian đầu thì nó cũng hơi to đấy, nhưng mà sau này nó sẽ mờ dần thôi. Nếu mà bạn cảm thấy nếu cái sẹo của bạn nó quá to thì các bạn có thể dùng thuốc, hoặc là đợi dần dần thì nó cũng sẽ mờ đi thôi, cho nên là không phải lo lắng gì nhiều đâu các bạn nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình. Đã rất lâu rồi mình mới làm video. Các bạn hãy dành một like và một đăng ký để ủng hộ cho mình có động lực để làm tiếp video các bạn nhé. Bye bye. Hello. Tôi chịu rồi, thực sự tôi chịu rồi. Bây giờ vẫn có anh hỏi tôi là cắt bao quy đầu là gì. Trời ơi, chết. Khả năng là bạn ấy không có bao quy đầu. Rất là may là bạn ấy, chúc mừng bạn nhé. Bao quy, để tôi giải thích luôn cho các bạn này. Bao quy đầu ấy, nó là cái phần da thừa của dương vật. Giống như bình thường thì dương vật của bạn sẽ, cái đầu nó sẽ hở ra một phần khoảng tầm 1 cm này. Nhưng mà những người có bao quy đầu ấy, nó sẽ dài và hẹp, sẽ che hết cái phần bao quy đầu đấy, che hết, nó ngăn chặn cái sự phát triển. Giống như trẻ con ấy đang lớn mà bao quy đầu thì chim nó sẽ bị, nó không phát triển theo đồng đều, nó sẽ còn rằng nó bị cong như này, nó lại bị lệch hướng. Cho nên là cần phải cắt bao quy đầu. Nói về cắt bao, nhưng mà nãy giờ là nói xong việc bao quy đầu chứ nhỉ, nhiều khi các bạn chưa hiểu. Nói tóm lại là bao quy đầu tức là cái phần da thừa của dương vật che bớt, gọi là che đi cái đầu của dương vật ấy, làm cho dương vật nó không có được phát triển bình thường, không được vệ sinh bình thường, rất khó. Cho nên cái điều cần thiết các bạn phải đi chữa bệnh đây là chính là cắt bao quy đầu. Cắt bao quy đầu thì tôi đã có video chia sẻ phần trước rồi, mời các bạn cùng xem nhé, ngay trong trang của tôi thôi.
Cắt bao quy đầu để làm gì? Đương nhiên là phải có lợi ích của nó rồi. Thứ nhất như nãy tôi vừa nói, với lứa tuổi trẻ đang phát triển, cắt bao quy đầu tất nhiên là để tạo không gian cho dương vật, chính xác là con chim của các em phát triển một cách bình thường, tránh hiện tượng bị cong, bị lệch, bị méo, bị hỏng, bị ngắn, bị nhỏ. Đó. Cái thứ hai là đối với những người trưởng thành như chúng ta, sẽ giúp cho chúng ta quan hệ bình thường. Thường nếu như bạn có bao quy đầu, mình cũng đã từng có bao quy đầu, mình đã cắt rồi, nhưng mà ai có sẽ hiểu cái cảm giác này. Khi mà cương lên rồi thì bao quy đầu vẫn không thể nào mà làm lộ được cái dương vật của chúng ta. Bắt buộc chúng ta phải dùng tay để lột nó lại, sau đó chúng ta mà có thể quan hệ bình thường, đúng không ạ? Nếu mà cắt bao quy đầu rồi thì đương nhiên là quan hệ nó sẽ dễ dàng hơn. Và tất nhiên là tôi nói nó sẽ khoái cảm hơn, giống như tôi ấy. Năm ngoái cắt bao quy đầu xong, sau khi mà khỏe lại rồi, quan hệ cảm giác nó tê tài, nó sướng hơn rất là nhiều luôn các anh em ạ. Đấy, đấy là lợi ích của nó. Còn cái lợi ích thứ ba ấy là cắt bao quy đầu nó có thể phòng tránh được các bệnh lây qua tình dục. Thí dụ như là bệnh lậu này, bệnh giang mai này, bởi vì khi đấy là chúng ta cắt bao quy đầu rồi, cái việc vệ sinh dương vật của chúng ta nó sẽ rất là dễ dàng, rửa sạch sẽ. Chứ nếu mà không cắt thì các bạn lột cái bao đấy ra, trong ấy toàn cái gì nhỉ, không phải mù trắng mà cái gì nó trắng bóc ở trong ấy á, đúng không? Ai có quy đầu các bạn phải hiểu điều này, tôi nói không sai đâu. Còn cắt rồi chúng ta vệ sinh sạch sẽ rất bình thường, đồng ra nhưng mà khi quan hệ an toàn cho cả hai, đúng không ạ? Cái cuối cùng ấy là tôi có được đọc ở trên mạng internet là nếu mà cắt bao quy đầu thì có thể là tránh được bệnh ung thư dương vật. Cái này tôi không biết, nhưng mà điều đó cũng có thể là chính xác. Cho nên là những bạn nào mà có bao quy đầu dài hay hẹp, kể cả dài và hẹp, thì nên đi cắt luôn để an toàn cho sức khỏe của mình, bảo vệ cho mình thôi, đúng không ạ? Còn nếu cũng không biết bao quy đầu là gì ấy, lấy quả chuối ra, cắt một đoạn khoảng tầm 1 cm trên đầu nó, thò cái miệng ở phần thịt trong ấy, phần chuối trong ấy thì biết đấy, cái vỏ của nó giống như bao quy đầu ấy. Vậy nha. Sao nhiều người ngốc thế không biết. Cảm ơn các bạn đã xem video của tôi. Chào các bạn, nhớ like và subscribe kênh cho tôi nhé. Bye bye. Hello anh em. Hôm nay mình sẽ tiếp tục bàn về chủ đề cắt bao quy đầu. Như chúng ta đều biết là sau khi mà cắt bao quy đầu mà không biết cách vệ sinh và chăm sóc vết thương đúng cách thì sẽ gây ra một số biến chứng mà ảnh hưởng đến dương vật của mình. Vậy thì hôm nay mình sẽ nêu lên một số biến chứng có thể gặp phải sau khi cắt bao quy đầu để chúng ta biết cách phòng tránh tốt nhất nhé. Biến chứng đầu tiên mà dễ gặp phải nhất đó chính là chảy máu. Chảy máu có thể từ mạch máu ở trên thân dương vật gây chảy máu ồ ạt, hoặc là từ mép của bao quy đầu, các mũi khâu. Thì các bạn cũng không cần phải lo lắng quá, bởi vì chảy máu ở đây nó có thể tự cầm, hoặc là có trường hợp nặng quá thì phải băng ép thôi. Mình cũng bị chảy máu, nhưng mà mình thì không phải tự dưng mà chảy máu, mà như kiểu lúc mà ở cắt ở phòng khám ấy, có người ta có cái băng trùm cả cái dương vật của mình. Nhưng mà cái lúc mình 4 ngày mình đi thay băng ở bệnh viện huyện này, thì gần nhà ấy, thì nó thay vào cái băng thường này, đâm ra nó bị dính vào cái vết khâu, thì lúc tháo ra nó bị chảy máu đau lắm luôn. Trời ơi, nhưng mà không sao cả, sẽ lành thôi. Biến chứng thứ hai đó chính là nhiễm trùng vết cắt. Tại vì cái vết thương
tiểu phẫu của mình thì sau khi mà phẫu thuật xong thì nó có thể là một nơi dễ xâm nhập của vi khuẩn, nó sẽ dễ tạo thành mình không chăm sóc tốt thì nó sẽ bị nhiễm trùng cái vết cắt đấy, cho nên anh em phải hết sức lưu ý. Biến chứng xa dương vật, cái kích thước mà bao quy đầu bị cắt đi ấy, nó có thể ảnh hưởng đến cái dương vật của mình. Ví dụ như là cắt ít quá thì nó sẽ không đối xứng và gây thất vọng về thẩm mỹ. Còn nếu mà cắt nhiều quá thì có thể là gây cho dương vật bị cong lệch, không thẳng, hoặc là nặng nề hơn là để lại sẹo này có thể nặng nữa là có thể phẫu thuật thêm một lần nữa, mà cái này là phải cần đến chuyên gia mới có thể giải quyết được. Biến chứng tiếp theo hay gặp phải đó chính là dính quy đầu và các cầu ở da. Cái này có thể là do cắt không đúng, không chính xác, hoặc là thường thì là do phản xạ tự co rút của dương vật gây ra. Cái biến chứng tiếp theo này hay gặp ở trẻ nhỏ này, các bậc phụ huynh phải để ý, đó chính là nếu mà cắt bao quy đầu không đúng và không đảm bảo thì có thể là sẽ đến viêm nhiễm lỗ tiểu và tạo thành sẹo ấy, gây ra hẹp lỗ tiểu. Bởi vì thế là các bậc phụ huynh nên là chú ý cho các con em nhé. Còn có là viêm xơ quy đầu mãn tính cũng là một trong những nguyên nhân gây tạo nên là hẹp lỗ tiểu sau khi cắt bao quy đầu. Ba cái này là cái đáng sợ này, nằm trong chấn thương dương vật. Ví dụ như là tổn thương niệu đạo này, cắt đứt quy đầu này, hoặc là hoại tử dương vật. Tại vì trời ơi, cắt đứt quy đầu coi như là mất một đời trai chứ còn cái gì nữa, đúng không? Thì nam giới mà cắt bao quy đầu mà gặp phải tổn thương niệu đạo thì phải tạo hình lại ngay, hoặc nếu mà cắt đứt quy đầu thì cần phải khâu nối lại ngay, không coi như là mất hết. Từ nay về sau làm thấy dán với cái gì nữa. Đó chính là viêm xơ quy đầu. Đấy, cái này mình đọc thôi, mình không có hiểu rõ về cái này lắm. Sơ hóa và teo dần sau khi cắt bao quy đầu là tình trạng da hóa sẹo. Viêm xơ quy đầu ảnh hưởng đến quy đầu, lỗ tiểu và niệu đạo. Biểu hiện thường gặp là không thể kéo bao quy đầu. Lúc dậy thì các triệu chứng khác bao gồm nhiễm trùng tại chỗ, kích thích, khó chịu khi đi tiểu, chảy máu và thỉnh thoảng đi tiểu gấp hoặc tiểu không kiểm soát. Điều trị viêm xơ quy đầu bao gồm uống thuốc và phẫu thuật. Thế nhá. Và sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách phòng tránh nhé. Tìm cơ sở uy tín để cắt thì chắc chắn là ai cũng biết rồi đúng không? Nhưng mà sau khi mà cắt rồi thì chúng ta cần phải thực hiện tốt những điều sau đây. Thứ nhất là vệ sinh dương vật. Đấy, hàng ngày chúng ta phải vệ sinh, cả lúc đi tiểu cũng phải lau cho nó sạch sẽ để nước tiểu nó bám vào đầu dương vật. Đấy, mỗi ngày cần phải 2 băng đi đến cơ sở y tế hoặc những cái chỗ mà bạn cắt bao quy đầu ấy để người ta thay băng cho bạn, và cực kỳ hạn chế làm cho dương vật bị cứng, hạn chế tiếp xúc với những cái có thể kích thích dương vật cứng, ví dụ như là những hình ảnh sexy như này, rồi là phim 18+ hay là phụ nữ, con gái, tốt nhất là không nên gần con gái. Và quan trọng nhất với là không được quan hệ tình dục trong khoảng thời gian mà chưa khôi phục hoàn toàn. Thì dù có thèm đến mấy đi chăng nữa thì cũng phải nhịn để sau này mình còn lâu dài, chứ không phải là đừng vì một giây mà mất đi cả đời nhá. Vậy ra đấy, video hôm nay của mình chỉ chia sẻ đến đây thôi. Nếu như mà các bạn có câu hỏi gì, ý kiến gì thì hãy inbox Facebook cho mình hoặc comment ở phía bên dưới. Hãy like video và chia sẻ, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bye bye.